Có lẽ có người đang theo dõi tôi. Cho tôi vào trước đã nhé. Giang Cảnh cau mày, trông càng căng thẳng. Cô liếc nhìn hai đầu hành lang. Dù anh chẳng muốn dây dưa gì với Tưởng Duyệt, nhưng nếu thực sự có người theo dõi, thì không thể nấn ná ở hành lang lâu. Vào đi. Tưởng Duyệt bước vào phòng. Thật ra chẳng có ai theo dõi cả. Tay súng bắn tỉa đã bị anh tự tay xử lý. Anh chỉ muốn nhìn cô lần nữa trước khi báo cáo nhiệm vụ. Nhưng không ngờ cô lại đề phòng anh đến vậy. Sao anh lại đến đây? Vừa trải qua một trận chiến căng thẳng. Ngoài kia vẫn còn người đang tìm tôi. Bây giờ tôi không thể đến bệnh viện. Đây là nơi an toàn gần nhất. Không được, anh không thể ở lại đây. Nếu bị phát hiện, sẽ liên lụy cả võ quán. Trước đây ở sảnh tiệc, giúp người là bất đắc dĩ. Bây giờ đuổi Tưởng Duyệt đi cũng là chuyện trong nhà máy. Là một quân nhân, nếu liên lụy đến dân thường, thì đó là thất trách của Tưởng Duyệt. Yên tâm, tôi sẽ không liên lụy mọi người. Tôi chỉ muốn mượn ít thuốc trị thương. Xử lý vết thương xong sẽ đi ngay. Anh không phải đã xử lý rồi sao? Điều kiện hạn chế, chỉ băng bó sơ qua thôi. Cô yên tâm, tôi sẽ không làm phiền cô. Xử lý vết thương xong, tôi đi ngay. Tướng quân lạnh lùng, không nói gì. Ánh mắt Tưởng Duyệt khẽ run. Quay người, xin lỗi. Vậy tôi đi đây. Tay súng bắn tỉa đã bị anh xử lý từ lâu. Chẳng có nguy cơ bị theo dõi nào cả. Anh đến đây, chỉ muốn nhìn cô lần cuối trước khi báo cáo. Nhưng không ngờ cô lại thờ ơ với anh như vậy. Thấy Tưởng Duyệt sắp rời đi, Giang Cảnh vốn im lặng, gọi anh lại. Khoan đã, để tôi giúp anh xử lý vết thương trước. Đừng gọi tôi như thế. Giang Cảnh, cô có thể cho tôi một lý do không? Lý do gì? Lý do cô ghét tôi. Giang Cảnh lắng nghe, bên tai vang lên giọng nói gần như không nghe rõ. Đến giờ phút này, nói ghét hay oán, thật ra cô cũng chẳng còn cố chấp. Đó là chuyện kiếp trước. Chẳng liên quan gì đến anh bây giờ. Cô chỉ muốn bảo vệ bản thân, bảo vệ Niệm Niệm. Không phải ghét, chỉ là không phù hợp. Tôi không muốn Ôn Tuyết và con trai cô ấy, cũng như mẹ con chúng tôi gặp nguy hiểm. Mà người anh chọn bảo vệ đầu tiên lại là mẹ con Ôn Tuyết. Không thể nào. Tôi đối không bao giờ bỏ rơi cô và Niệm Niệm. Đừng nói quá chắc chắn. Dù sao chúng ta cũng đã ly hôn rồi. Tôi cũng không cho anh cơ hội chứng minh. Câu trả lời anh muốn, tôi đã nói rõ. Giờ anh quá nổi bật. Giữ sức mà rời đi đi. Tưởng Duyệt cố nén cảm xúc trong lòng. Điều anh muốn chưa bao giờ là câu trả lời không phù hợp này. Tôi đi, nhưng Giang Cảnh, cô hãy nhớ. Tôi mãi mãi sẽ không làm tổn thương cô và Niệm Niệm. Mãi mãi không. Giang Cảnh không đáp, chỉ lặng lẽ nhìn ra ngoài cửa sổ. Tưởng Duyệt nhìn cô thật sâu, rồi quay người bước ra cửa. Hy vọng anh giữ lời. Câu nói này khiến bước chân Tưởng Duyệt khựng lại. Nhưng cuối cùng anh vẫn không quay đầu, nhẹ nhàng đóng cửa. Căn phòng trở lại tĩnh lặng. Dĩ nhiên cô sẽ không nói với Tưởng Duyệt. Sự không tin tưởng của cô bắt nguồn từ kiếp trước. Trong khoảnh khắc sinh tử đó, anh thực sự đã chọn mẹ con Ôn Tuyết. Dù kiếp này cô sẽ không để tình cảnh đó xảy ra, nhưng một số tổn thương, chỉ một lần là đủ. Nửa đêm lén lút xuất hiện trước cửa nhà một cô gái, lấy cớ bị theo dõi để vào nhà, rồi say xỉn. Nhưng Giang Cảnh chẳng hề tỏ ra thân thiện với anh. Tôi nhất định sẽ đi. Cách đó không xa, Kiều Gia Ý nhìn chằm chằm hộp quà trong tay Giang Cảnh. Mắt lóe lên chút ghen tị. Cho đến khi Giang Cảnh rời đi, anh ta mới hoàn hồn. Giang Cảnh này, quả thật không đơn giản. Trong tình huống nguy hiểm mà vẫn giữ được bình tĩnh. Thật hiếm có. Kiều Gia Ý nghe vậy, lòng càng thêm khó chịu. Nhưng đúng lúc này, anh ta chợt nhớ ra điều gì. Trong lúc hỗn loạn vừa rồi, hình như anh ta thấy một bóng dáng quen thuộc. Nghĩ lại, người đó dường như quen biết với Giang Cảnh. Giang Cảnh không biết những suy nghĩ trong lòng Kiều Gia Ý. Sau khi về nhà, cánh tay băng bó của cô lập tức bị Trần Tú Liên phát hiện. Tiểu Cẩm, con bị sao thế này? Không sao đâu, chỉ là lúc cắt hoa quả, Sở Ý bị đứt tay. Thật mà, chỉ là vết thương nhỏ thôi.
Chẳng đáng ngại, thấy Trần Tú Liên không hỏi thêm. Giang Cảnh thở phào. Cô mở hộp quà bà Kiều tặng. Bất ngờ trợn tròn mắt. Trong hộp là một bộ trang sức vàng. Bà cụ này hào phóng quá. Giang Cảnh lẩm bẩm, nghĩ đến sự thân thiện của bà Kiều và Kiều Thành Mỹ. Nhìn món quà quý giá này, xem ra bữa cơm ấy phải ăn thôi. Niệm Niệm thò cái đầu nhỏ xinh, mắt tròn xoe, đôi mắt lấp lánh ánh vàng. Mẹ ơi, mẹ giỏi quá. Niệm Niệm ngoan, hôm nào mẹ cũng dẫn con đi. Cảm ơn bà cụ nhé. Niệm Niệm ôm cuốn sách toán mới mua, đưa cho cô như muốn khoe. Mẹ ơi, cuốn bài tập này anh Hồng Diệp giới thiệu. Thú vị lắm luôn. Mẹ xem này. Nhìn cuốn sách chi chít lời giải. Giang Cảnh không khỏi cảm thán, Niệm Niệm của mẹ giỏi quá. Làm được bao nhiêu bài tập. Nhưng cũng đừng làm mình mệt quá nhé. Phải nghỉ ngơi điều độ, nghỉ ngơi cho tốt, biết chưa? Mẹ cũng phải nghỉ sớm nhé. Nhìn Niệm Niệm vào phòng bên, Giang Cảnh nghĩ về những chuyện hôm nay. Cô tiện thể kiểm tra hệ thống. Điểm tích lũy trước đó vẫn chưa dùng. Cô mở giao diện hệ thống. Một công thức thuốc dán nổi bật thu hút cô. Công thức thuốc dán trị thương đặc hiệu, chữa vết thương ngoài. Có hiệu quả đặc biệt với vết thương do va đập. Giang Cảnh trầm ngâm. Sư huynh Thành Hòa còn vết thương cũ. Nếu thuốc dán này thực sự hiệu quả, có thể giúp anh ấy. Hơn nữa, nếu đưa công thức này cho y quán của Kiều Thành Mỹ, chắc chắn sẽ giúp được nhiều người hơn. Quyết định rồi, cô dùng điểm đổi công thức thuốc. Một tờ giấy da vàng xuất hiện, nằm trong tay cô. Trên giấy chỉ chít các bước chế tạo. Điều khiến cô bất ngờ hơn, hệ thống còn tặng thêm 3 miếng thuốc dán sẵn. Không ngờ còn có thu hoạch bất ngờ. Cô cẩn thận cất đi, chuẩn bị mai đưa cho sư huynh Thành Hòa thử một miếng. Hy vọng giúp được vết thương cũ của sư huynh. Nghĩ đến sư huynh, Giang Cảnh lại nhớ đến Tưởng Duyệt. Dù cô không còn tình cảm gì với anh, nhưng anh bị thương vì bảo vệ người khác. Đang mải suy nghĩ, bỗng ngoài cửa vang lên tiếng gõ nhẹ. Sư huynh, sao lại là anh? Khuya thế này, anh em sư huynh muội vẫn hay qua lại à? Giọng anh bình thản, nhưng trong lời nói ẩn chứa ghen tuông, mà chính anh cũng không nhận ra. Giang Cảnh cau mày. Sau trận tỷ võ, còn chuẩn bị thi đại học, muội muội Tâm Cơ lại nghi anh làm khó. Nào ngờ Giang Cảnh chưa từng coi anh ta là đối thủ. Giang Cảnh, cô còn bị thương. Không nghỉ ngơi tử tế, còn làm gì nữa? Tôi bị thương ở tay, không phải chân. Chẳng ảnh hưởng đến tập luyện. Thành Hòa bị lời này làm nghẹn. Ngày trước, đệ tử võ quán bị thương mà lười biếng, sẽ bị anh lấy câu này mắng lại. Tay bị thương thì cũng là thương. Còn trẻ mà không dưỡng cho tốt, để lại di chứng thì khổ. Anh không cũng bị thương tay sao? Chẳng thấy anh nghỉ ngơi gì. Sư huynh, đừng nói người này người kia. Tôi khác anh. Lúc này, Giang Cảnh lấy công thức thuốc từ túi ra, đưa cho Thành Hòa. Đây là gì? Anh xem đi, cô bình thản. Nhưng khiến Thành Hòa bỗng căng thẳng. Ngón tay nắm chặt, trông có chút không tự nhiên. Hôm qua vết thương tôi đau dữ dội. Nghĩ kỹ lại bí truyền của gia đình, chắc không sai đâu. Sư huynh, hôm nay nếu rảnh, giúp tôi đưa cho Kiều Thành Mỹ xem thử. Nếu không có vấn đề, cứ để anh ấy dùng. Còn thuốc dán làm xong, cho tôi vài miếng để thử hiệu quả. Cũng là bí truyền gia đình. Sư huynh, anh cũng bị thương tay, cứ dùng thử đi. Vết thương cô đau lắm à? Giờ không cảm thấy gì nữa. Nhưng nếu thuốc dán ổn, chắc sẽ lành nhanh hơn. Thanh Hòa lúc này mới chú ý đến công thức. Dược liệu không ít, trông khá phức tạp. Cô nhớ được công thức này sao? Dù sao cũng là bí truyền. Nhà tôi sợ công thức lọt ra ngoài, nên chỉ truyền miệng. Hồi nhỏ, làm sai là bị phạt học công thức. Vậy mà cô đưa cho Kiều Thành Mỹ. Bí truyền là để dùng. Giấu giếm làm gì, chỉ bằng giúp được nhiều người.
Còn nhà tôi, người thân đều chết hết rồi. Giờ tôi quyết định. Giang Cảnh nhàn nhạt nói. Thanh Hòa nghe ra cô không muốn nói nhiều, cũng không hỏi thêm. Sáng hôm sau, anh cầm công thức đi tìm Kiều Thành Mỹ. Kiều Thành Mỹ vừa nghe Giang Cảnh có công thức mới, lập tức tỉnh cả ngủ. Nhà cô ấy trước đây rốt cuộc có bao nhiêu bảo bối, còn lợi hại hơn nhà Kiều nhiều. Chả trách không để mắt đến nhà Kiều. Anh tốt nhất đừng nói chuyện của tướng quân ra ngoài. Yên tâm, tôi chưa từng hé nửa lời với người nhà. Sau này cũng sẽ giữ kín. Anh đưa cho sư phụ xem đi. Nếu không có vấn đề, mau làm ngay vài miếng thuốc dán. Dùng thử xem sao. Anh quan tâm cô ấy thật. Sao không nghĩ nếu thuốc dán này hiệu quả? Biết đâu vết thương của anh cũng khá lên. Rảnh rỗi nói nhiều, chỉ bằng mau đi đi. Kiều Thành Mỹ đợi sư phụ đến, lập tức đưa công thức qua. Rồi thấy ngay, Tử Nhất Vinh phấn khích đến mức tóc mới mọc run lên. Đỉnh thật. Lợi hại, thật sự lợi hại. Sao ta không nghĩ ra công thức thế này chứ? Giang Cảnh luyện võ xong cũng không nghỉ, cho đến khi có người ngoài cửa tìm cô. Thấy người đến, Giang Cảnh hơi bất ngờ. Là trợ lý của Tần Thiếu Nhiên. Ngài Tần, có chuyện gì không? Ngài Tần rất tốt. Ngài ấy đã rời Tương Giang. Trước khi đi, ngài đặc biệt dặn tôi mang tiền thuốc đến cho cô. Ngài Tần rất tiếc vì đã liên lụy cô bị thương, nhưng cũng cảm ơn cô Giang đã giúp tối qua, nên xin cô nhận lấy. Anh ta đưa cho Giang Cảnh một phong bì dày. Giang Cảnh suy nghĩ một chút, không từ chối. Tiền thuốc và tiền cảm ơn, tôi nhận. Chuyện tối qua coi như xong. Bảo ngài Tần đừng để tâm. Kỳ này do ứng dụng Soniu tài trợ chính thức. Phiếu giảm giá tiết kiệm, dùng ứng dụng Soniu. Video hấp dẫn thế này. Phây kèm gà rán và khoai tây chiên, vừa ăn vừa xem. Gần đây tôi hay dùng phiếu giảm giá trên Soniu. Hamburger, gà rán chỉ 9,9 tệ là mua được. Tiết kiệm cực kỳ. Ăn uống, vui chơi, chọn Soniu. Soniu đúng là thần kỳ. Chị, vết thương của chị thế nào? Không nghiêm trọng chứ? Chị không sao. Còn em, chuyện gì? Em đến thăm chị và mẹ. Cái này cho chị và Niệm Niệm. Mấy hôm nữa em phải về Kinh Thành. Chị định ở lại Tương Giang luôn à? Không, vài ngày nữa bọn chị cũng về. Em còn lo chị em mình không quen sống ở Tương Giang. Lúc này, Trần Tú Liên cũng ra. Thấy Kiều Gia Ý, bà hơi bất ngờ. Mẹ ơi! Hôm trước là con không đúng. Không nên vì thua trận mà giận mẹ. Con nghĩ thông rồi. Con đường võ thuật không hợp với con. Con sẽ về học hành tử tế, học y. Vậy là đúng. Chị con cũng đang cố gắng học. Con cũng không được lơ là. Kiều Gia Ý nghe vậy, mặt hơi cứng lại. Không tin nổi nhìn Giang Cảnh. Chị học lại rồi à? Giang Cảnh thấy phản ứng của anh ta hơi kỳ lạ. Cô học hành, Kiều Gia Ý trông không vui. Giống hệt lúc cô học võ. Rõ ràng hai người chẳng có mâu thuẫn gì. Em sao thế? Không có gì, chỉ hơi bất ngờ. Chị con định thi đại học dành cho người lớn năm nay. Kiều Gia Ý của thực tâm trạng phức tạp. Cứ cảm thấy Giang Cảnh luôn đụng độ mình. Anh ta học võ, Giang Cảnh cũng học võ. Anh ta bỏ võ đi học. Giang Cảnh lại thi đại học. Như thể luôn phải so kè với mình. Nhưng nghĩ lại, Giang Cảnh bỏ học từ cấp 2. Dù may mắn thi đậu, chắc cũng chẳng vào được trường tốt. Thế là anh ta nở nụ cười. Thi đại học không dễ đâu. Dù là đại học dành cho người lớn, mấy năm nay người thi cũng đông lên. Chị nên học thêm 1 năm nữa, rồi thi sẽ tốt hơn. Hè này em rảnh, có thể giúp chị ôn tập. Chị chỉ thử thôi. Không được thì tính sau. Vậy chị cố lên. Chị tài năng thế. Học võ đã giỏi như vậy, vài tháng đã thành vô địch. Biết đâu thi đại học còn cùng trường với em. Dĩ nhiên anh ta chẳng tin Giang Cảnh làm được. Đụng tường sẽ biết.
Giang Cảnh chẳng rảnh để tình chị em sâu đậm với Kiều Gia Ý. Đã qua loa vài câu rồi tiếp tục làm bài. Anh ta đi chưa lâu. Kiều Gia Ý mới nhớ ra. Hôm nay đến là muốn hỏi Giang Cảnh. Có quen người đàn ông tối qua không? Cứ mỗi lần là chẳng nói được gì. Cũng không biết tên hay hoàn cảnh người đó. Giờ anh ta phải về Kinh Thành. Chẳng biết bao giờ mới gặp lại. Gia Ý, con nghĩ gì thế? Dạ không, đúng rồi mẹ. Hôm nay con đến tìm mẹ. Còn một chuyện quan trọng. Bố của Tiểu Điềm Điềm, tức là chú ba, mở một nhà máy rượu trong thành phố. Định mở rộng nhà xưởng. Chú ba bảo muốn bố giúp. Để bố làm quản đốc. Cũng tốt. Công trình hiện tại sắp xong rồi, đúng không? Con về bảo bố qua chỗ chú ba đi. Ông nội không cho nhà mình qua lại nhiều với nhà Kiều. Bố con chắc cũng không muốn đi. Chỉ là một công việc thôi. Có gì mà ngại. Người ta là ông chủ. Còn mình chỉ là quản đốc. Bình thường muốn gặp ông chủ chưa chắc đã gặp được. Mọi người cứ yên tâm. Dù gì cũng là người nhà. Chỗ chú ba chắc chắn trả lương cao. Bố chịu trách nhiệm tìm người. Trả bao nhiêu cho người dưới, chẳng phải bố quyết sao? Coi như người ở tiệc cưới giúp chồng cũ truy hung, sau đó bị kẻ thù âm thầm trả thù. May mà cô nhạy bén phát hiện, thoát hiểm. Mẹ, con chỉ có ý tốt giới thiệu việc cho bố. Con đã đồng ý với chú ba rồi. Mẹ về nói với bố một tiếng nhé. Bảo bố thử qua xem sao. Chỉ là chuyện nhỏ. Quyền quyết định vẫn là ở bố con. Trần Tú Liên đương nhiên đồng ý. Kiều Gia Ý mới thở phào. Chú ba rất chân thành. Nếu bố Kiều Trung Ý và mẹ Trần Tú Liên không đồng ý, chiếc vòng vàng anh ta nhận cứ thế nóng tay. Thanh Hòa đã chu đáo mua sẵn vé máy bay cho cả ba người Giang Cảnh. Chuyến bay được đặt vào tối ngày kia. Anh ấy mang theo thuốc dán mà Kiều Thành Mỹ nhanh chóng làm xong. Cũng đưa qua đây luôn. Mau dán thử xem hiệu quả thế nào nhé. Tối lát nữa tắm xong sẽ dán. Sư huynh, anh cũng thử dán xem sao. Biết đâu lại có tác dụng với vết thương của anh. Thanh Hòa chẳng kỳ vọng gì nhiều, nhưng nhìn đôi mắt sáng rực của Giang Cảnh, anh không nỡ từ chối. Kiều Thành Mỹ nói đã đặt chỗ ở khách sạn Kim Giang. 10 giờ sáng mai. Chỉ có bà Kiều biết, chưa nói với ai khác. Hiểu rồi, đây là tiền vé máy bay. Chút tiền này mà anh cũng khách sáo với tôi sao? Cô chỉ mới thắng một trận đấu. Tôi đã thắng không biết bao nhiêu lần. Tôi giàu hơn cô nhiều. Chút tiền này cứ để dành mua sách cho Niệm Niệm đi. Tôi cũng mua vé máy bay rồi. Đến lúc đó sẽ tiễn mọi người về. Nói xong, anh ấy quay người bước đi nhanh, không để Giang Cảnh kịp nói gì. Giang Cảnh nhìn cánh cửa trống rỗng. Thanh Hoa đối với cô hình như tốt hơi quá rồi. Ngày hôm sau, cô đúng giờ đến khách sạn Kim Giang. Bà Kiều và Kiều Thành Mỹ đã đến từ trước. Xin lỗi, tôi đến muộn rồi. Không sao, là tôi sốt ruột quá thôi. Thành Mỹ, mau ra ngoài một lát. Sao không đeo trang sức? Không thích à? Không phải không thích, mà là quá quý giá. Bình thường tôi cũng không dùng đến. Bà không cần tặng thứ đắt đỏ như vậy. Không quý sao được, cô gái xinh đẹp như cháu. Phải trang điểm thật đẹp. Trang sức đẹp đương nhiên phải dành cho người đẹp. Bà bình thường, đối với đám cháu chắc keo kiệt lắm. Chẳng bao giờ tặng thứ gì tốt. Lễ Tết chỉ cho vài đồng gọi là. Tiểu Cẩm, cháu đừng khách sáo với bà. Bà là tiểu thư nhà giàu. Tiền và đồ tốt nhiều vô kể. Nhà các cháu thiếu gì đồ tốt. Có bố mẹ nuôi các cháu rồi. Bà tặng các cháu làm gì? Tiểu Cẩm thì khác. Bà vừa gặp đã thích cháu ngay. Cháu ra ngoài trước đi. Bà muốn nói riêng với Tiểu Cẩm một lúc. Kiều Thành Mỹ không biết bà cụ đột nhiên thần bí như vậy để làm gì, nhưng vẫn ngoan ngoãn đi ra ngoài. Bà Kiều lấy một chiếc hộp đưa cho Giang Cảnh. Mở ra xem nào. Giang Cảnh thật sự lo. Mở ra lại là một hộp trang sức vàng lấp lánh. Không ngờ bên trong lại là thứ còn quý giá hơn. Bà, đây là... Tất cả là cho cháu à?
Nhưng thứ này vốn dĩ thuộc về ông nội cháu. Ngày trước ông ấy cãi nhau với chú cháu. Nhưng thứ này đều để lại nhà họ Kiều. Ông ấy chẳng lấy gì cả. Trước đây chú cháu có dặn. Nhưng thứ này sẽ để lại cho ông nội cháu. Nếu ông ấy không còn, sẽ để lại cho con cháu ông. Giờ tất cả giao cho cháu. Giang Cảnh không phải kẻ ham tiền, thấy nhiều tài sản thế này, không động lòng là không thể. Nhưng cô vẫn lắc đầu. Cháu mới về nhà chưa lâu, cũng chưa gặp ông nội. Không biết ý ông ấy thế nào. Nên xin lỗi, cháu không thể tự ý nhận. Đứa trẻ có nguyên tắc như cháu thật hiếm có. Bao năm nay, con cháu nhà tôi đều muốn moi mấy thứ này từ tay tôi. Nhưng tôi và chú cháu đều muốn trả lại cho nhà cháu. Chú ấy cũng không nói nhiều về chuyện năm xưa. Thấy Giang Cảnh không chịu nhận, bà thở dài. Vậy thì tôi tạm giữ tiếp. Đợi ông nội cháu về, tôi sẽ tự tay trả cho ông ấy. Giang Cảnh quả thật cũng tò mò về ông nội ruột của mình. Ông ấy đúng là người phóng khoáng, tự do. Hồi trẻ có nhiều tiền như vậy, nói không cần là không cần, còn cắt đứt với gia đình. Thật là một ông lão độc lập khác biệt. Bữa cơm diễn ra khá vui vẻ, thoải mái. Lúc chia tay, Giang Cảnh lại bị bà Kiều nhét cho một thùng đồ. Nhìn trọng lượng, không phải thứ bà vừa đưa. Nhưng chắc cũng là mấy món trang sức khiến người ta thèm muốn. Giá mà tôi là con gái thì tốt rồi. À đúng rồi, cái này cho em. Trong này là tiền chia từ công thức thuốc trị hói gần đây. Trừ phần của y quán. Tôi cũng đưa luôn phần của tôi cho em. Coi như quà gặp mặt cho em gái. Em yên tâm, tôi keo kiệt lắm. Quà gặp mặt chỉ có lần này thôi. Sau này không có nữa đâu. Em phải trân trọng đấy. Sau này nếu nghĩ ra công thức thuốc nào, tôi sẽ liên lạc với em. Kiều Thành Mỹ nở nụ cười tê tét. Nhìn Giang Cảnh như nhìn thần tài. Chia tay hai bà cháu xong, cô định bắt xe về võ quán. Nhưng bỗng cảm nhận được một ánh mắt nguy hiểm từ xa. Mắt cô khẽ nheo lại. Bỏ ý định bắt xe. Lúc này ngồi xe rời đi. Thay vào đó là quyết định không khôn ngoan. Người trong bóng tối vội vàng bám theo Giang Cảnh. Nhưng chẳng bao lâu, người đang theo dõi biến mất trước mắt. Trời à, cô nàng này đi nhanh thế. Lôi Xà đã theo dõi bao nhiêu người, hầu như chẳng ai phát hiện ra hắn. Nhưng giờ hắn lại không dám chắc. Cô gái vừa rồi có phát hiện mình hay không? Dù sao người cũng mất dấu rồi. Hắn đành quay về trụ sở Tam Hoa Hội. Đồ vô dụng, ngay cả một cô gái chẳng biết từ đâu ra. Cũng để mất dấu. Nuôi các ngươi còn chẳng bằng nuôi mấy con heo. Thôi bỏ đi, Tần Thiếu Nhiên đã đi rồi. Bắt được cô ta cũng chẳng ích gì. Món nợ này cứ ghi sổ trước. Sau này tên nội địa đó còn dám đến Tương Giang khiêu khích. Đừng hòng dễ dàng thoát. Hừ. Giang Cảnh thành công cắt đuôi người theo dõi. Đổi sang con phố khác bắt xe. Cô không nhìn rõ người theo dõi là ai. Cũng không biết mục đích của họ. Nhưng kể từ khi đến Tương Giang, mọi người ở võ quán, Giang Cảnh chẳng gây thù với ai. Không khó để đoán là Tam Hoa Hội. 2 ngày sau, Giang Cảnh, cả ba được Thành Hóa hộ tống về nhà. Trần Tú Liên mời anh ấy ở lại nhà. Sư huynh đã vất vả tiễn chúng tôi. Đường xa mệt nhọc rồi. Cứ ở lại đây đi. Dù sao cũng xem như người nhà. Không cần khách sáo. Vậy tôi xin làm phiền. Vài ngày nữa tôi sẽ đi. Thật ra anh định sáng mai đi. Nhưng lời nói ra lại đổi thành ngày khác. Giang Cảnh không để ý gì. Cô bị Niệm Niệm gọi vào phòng. Sao thế, con yêu? Niệm Niệm lấy một hộp dài đưa cho Giang Cảnh. Mẹ, mở ra xem nào. Đôi mắt trong veo của cô bé giống hệt Giang Cảnh. Sáng lấp lánh, còn giấu chút chờ mong. Giang Cảnh vui vẻ mở hộp ra. Đây là quà sinh nhật cho mẹ. Con dùng tiền lì xì mua bông tai cho mẹ. Tuy không đủ sáng, sang năm con sẽ tặng mẹ cái sáng hơn, to hơn. Không tiếc từ bỏ cuộc sống thành phố để theo chồng về quê. Nhưng hôm nay anh ta lại xin lãnh đạo về thành phố. Chiếc vòng tay không gian vẫn chưa tìm được.
Cảm ơn Niệm Niệm, mẹ thích lắm. Nhưng tiền mẹ cho con là để con tiêu cho bản thân. Đừng vì mua đồ cho mẹ mà để dành. Mẹ mong con cũng mua được thứ mình thích. Dạ, Niệm Niệm gật đầu đồng ý. Nhưng trong lòng không nghĩ vậy. Những gì con muốn, mẹ đều cho con. Con thích nhất là dùng tiền mua đồ cho mẹ. Nhưng mấy chuyện này không cần giải thích. Con chỉ cần âm thầm làm là được. Kiều Trung Ý về nhà. Việc đầu tiên là hỏi han vết thương của Giang Cảnh. Trận đấu không bị thương chứ? Bố mua cho con mấy chai rượu thuốc. Nhà họ là tiệm lâu đời. Hồi trước nhà mình dùng rất hiệu quả. Để mẹ xoa bóp cho con sau nhé. Không sao đâu. Giờ gần như khỏi rồi. Mấy người các con toàn thích mấy thứ dễ bị thương. Thật khiến người ta lo lắng. Ông không quan tâm vinh quang gì. Chỉ mong con cái bình an khỏe mạnh. Giang Cảnh nghĩ đến kiếp trước, Kiều Trung Ý và Trần Tú Liên bất ngờ chớp. Mắt cô lóe lên một tia u ám. Tính ra cũng vào khoảng thời gian này. Nói về nguy hiểm, Kiều Trung Ý và Trần Tú Liên mới thật sự nguy hiểm. Điều quan trọng nhất là Giang Cảnh vẫn chưa có manh mối gì. Tiếp theo, cô phải đặc biệt chú ý, tìm cách giúp hai người tránh được tai họa này. Lúc này, Trần Tú Liên chợt nhớ ra chuyện Kiều Dè Ý dặn. Trước khi rời Tương Giang, Gia Ý còn giới thiệu công việc cho bố. Bà kể chi tiết chuyện của Kiều Gia Ý cho Kiều Trung Ý nghe. Gia Ý nói, nhà máy đó cũng gần nhà mình. Bố qua đó cũng tiện. Mắt Giang Cảnh lóe lên một tia cảnh giác. Kiều Gia Ý lại đúng vào thời điểm này xúi Kiều Trung Ý đi làm ở nhà máy khác. Kiếp trước, Giang Cảnh vì Niệm Niệm chết mà đau buồn. Cô không có khả năng điều tra kỹ chuyện này. Thật sự không biết Kiều Trung Ý và Trần Tú Liên chết vì tai nạn ở nhà máy nào. Chính vì thế, sau khi sống lại, cô không ít lần hối hận. Nếu kiếp trước chịu khó để tâm hơn, cũng không đến mức giờ chẳng có chút manh mối. Nhưng bố luôn không muốn chúng ta qua lại với nhà chính. Bao năm nay, lễ Tết cũng chẳng chào hỏi. Huống chi là có tình cảm gì. Có chuyện tốt thế này mà còn nghĩ đến nhà mình. Nhưng mà, có lẽ vì Gia Ý thân thiết với người nhà chính. Dù không qua lại, cũng là người thân. Gia Ý nói, con đã nói ổn với bên đó. Con cho số liên lạc. Dù đồng ý hay không, bố cũng phải trả lời người ta. Bố không muốn qua lại với nhà chính. Mẹ cũng không muốn dây dưa nhiều với họ. Gia Ý tự ý về nhà chính thì thôi. Con tự tiện đồng ý. Chuyện này chúng ta không đi. Trần Tú Liên muốn nói gì đó. Mấp máy môi, cuối cùng không nói ra. Bà nghe chuyện Kiều Gia Ý, tự ý đồng ý cũng không vui. Nhưng cuối cùng vẫn do Kiều Trung Ý quyết định. Nên bà không nói thêm gì. Chỉ là con đã đồng ý rồi. Nếu thẳng thừng từ chối, em là Gia Ý sẽ khó xử. Tôi thấy bố nói đúng. Dù sao chúng ta không thân quen với người nhà chính. Có chút đề phòng là tốt. Nếu muốn đồng ý, tốt nhất nên tìm hiểu rõ tình hình. Có an toàn hay không? Những bước kiểm tra bình thường không được bỏ qua. Mẹ yên tâm. Nhờ có con dặn dò trước. Ở công trường, bố kiểm tra công nhân rất kỹ. Biện pháp an toàn không bỏ sót cái nào. Sẽ không có chuyện gì đâu. Nhà mình cũng làm công trình. Tôi cũng hiểu chút ít. Mai tôi rảnh. Có thể đi cùng chú Kiều xem sao. Thêm một người cũng yên tâm hơn. Bình thường, Giang Cảnh không muốn làm phiền anh ấy. Nhưng chuyện này quan trọng. Dù anh ấy đi, chưa chắc đã thấy được gì. Vậy làm phiền sư huynh rồi. Chuyện nhỏ thôi. Không phiền gì đâu. Tối hôm đó, Kiều Gia Ý gọi điện đến. Coi như báo bình an. Con đã về trường rồi. Mẹ, chuyện nhà máy, mẹ nói với bố chưa? Vừa nãy con liên lạc với nhà chính. Chú ba còn giục. Bảo dự án này gấp lắm. Mẹ bảo bố mai qua giúp đi. Kẻo chú ba tìm người khác mất. Gấp thế mà còn nghĩ đến nhà mình. Đến cả Trần Tú Liên cũng cảm thấy có gì đó kỳ lạ. Như thể có cái bẫy đã được răng sẵn. Nôn nóng dụ con mồi bước vào.
Dự án của bố con chưa làm xong. Bố không định nhận việc bên chú ba. Mai bố sẽ qua từ chối. Mẹ, sao lại thế được? Con đã đồng ý rồi. Lúc đi mẹ cũng đồng ý mà. Giờ bố đột nhiên đổi ý. Con biết ăn nói sao với người ta. Hơn nữa, rõ ràng là chuyện hai bên cùng có lợi. Bố chưa xem đã từ chối. Thật là hồ đồ. Kiều Gia Y khiến đôi mắt vốn dịu dàng của Trần Tú Liên đột nhiên lạnh đi, giọng của trách cũng nghiêm nghị. Kiều Gia Y nhận ra mình lỡ lời, lập tức ngậm miệng. Thứ nhất, chuyện này là do con không tôn trọng ý bố. Tự ý đồng ý với người ta. Bố con không sai. Thứ hai, là con gái. Dù thế nào cũng không được nói bố như vậy. Mẹ thất vọng về con quá. Nói xong, Trần Tú Liên cúp máy. Kiều Gia Y bên kia cắn môi. Cũng rất tức giận. Nói gì mà không muốn thân thiết với nhà chính. Toàn là cái cớ. Khi Giang Cảnh đi Thương Giang, họ chẳng phải mong cô đi cùng nhà chính sao, để nhà chính và Giang Cảnh làm bạn. Hôm nay nếu là Giang Cảnh đề xuất, nhà họ Kiều chẳng nghi ngờ gì. Trần Tú Liên và Kiều Trung Ý chắc chắn sẽ đồng ý ngay. Thiên vị Giang Cảnh thế này, như thể Giang Cảnh là con ruột của họ. Con mình là con nhặt về. Chuyện Giang Cảnh trở về, lập tức đến tai Ôn Tuyết. Mấy ngày nay cô ta ăn không ngon, ngủ cũng không yên, cả người tiều tụy đi nhiều. Đang lo không biết làm sao lấy lại chiếc vòng từ Giang Cảnh. Lý Chính Vi đến. Đồng chí Ôn, cuộc sống ở đây đã quen chưa? Đều ổn cả. Có khó khăn gì, cô cứ nói ra. Mọi người sẽ tìm cách giúp. Tổ chức rất quan tâm đến cô. Có vấn đề, mọi người cùng giải quyết. Cũng không có gì, chỉ là bé Dương nhà tôi chưa quen cuộc sống hiện tại. Cứ muốn ở cùng bố nó. Hay cho cháu đi học đi. Có bạn chơi, biết đâu sẽ tốt hơn. Tôi cũng định thế. Nhưng ở làng có mấy lời ra tiếng vào. Bọn trẻ không hòa thuận với bé Dương. Cứ bảo nó không có bố, tôi định đổi môi trường cho cháu. Tôi sẽ tự lo, không cần làm phiền tổ chức. Chuyện sau này tôi tự xử lý được.